Hello and welcome to Column and Buzz of today. And so today we have few interesting news. The first news are about a Hanoi woman, the first ever to weave silk from lotus. 4,800 lotus stems to make a 1.7 meter long scarf. And the second news are a cafe in Haiphong captures American magazine attention for its unique kerchiefs-inspired design. And the third news is about food. The famous pho and world's most delicious banh mi are now well known around the world. And the final news is about Vietnamese coffee reaches out international market and man-made skyscrapers and architecture constructions of wonder. Quý vị và các bạn thân mến, ngày hôm nay thì Column and lại tiếp tục trở lại với quý vị và các bạn trong cái bản tin Column and Buzz. Và ngày hôm nay có một số tin đáng chú ý như sau. Tin thứ nhất đó là người phụ nữ Hà Nội đầu tiên dệt lụa từ tơ sen. Và cái thông tin thứ hai đó là một cái quán cà phê ở Hải Phòng được báo Mỹ khen hết lời vì thiết kế hình khăn mỏ quạ quá lạ. Và một cái thông tin thứ ba nữa đó là một cái thông tin về ẩm thực. Ấy là hai cái món nổi tiếng của Việt Nam trên toàn thế giới, phở và bánh mì lại tiếp tục được ca ngợi trên các phương tiện truyền thông đại chúng của nước ngoài. Và hai cái thông tin cuối cùng đó là thông tin về cà phê Việt, một cái tin vui cho ngành cà phê Việt vươn ra thị trường quốc tế. Và cái tin cuối cùng đó là những tòa nhà chọc trời và công trình kiến trúc độc đáo. Lotus silk is one of the finest fabrics originated from Myanmar. It used to be meant only for noble people. Artisan Phan Thị Thuần is the first weaver in Vietnam making lotus silk. She has always wanted to create a new kind of fabrics. Eventually, after 2 years of research and experiment, Mrs. Thuần has completed the first scarf made from lotus threads. It takes an incredibly sophisticated process to collect lotus fibers. After being cut directly from the lagoon, lotus stems must be washed with water twice to ensure mud and thorns are kept clear of. A scarf which is 1.7 meters long and 25 centimeters wide would require 4,800 lotus stems to produce. Even the most diligent weaver could only handle 200 to 250 stems per day. Consequently, a scarf would take nearly a month to finish. The lotus threads are extremely thin, fluffy, and lightweight with a natural aroma. Holding a product made from lotus threads, the purity is unveiled with every touch you make. Thông tin thứ nhất đó là về một người phụ nữ Hà Nội đầu tiên dệt lụa từ tơ sen, 4.800 cuốn sen cho một chiếc khăn quàng cổ dài 1,7 m. Lụa tơ sen vốn là một cái loại lụa quý giá có nguồn gốc từ Myanmar và chỉ dành cho những người quyền quý cao sang. Và nghệ nhân Phan Thị Thuần chính là người đầu tiên đã dệt ra cái loại lụa tơ sen này ở Việt Nam. Và bà đã ấp ủ dự định làm ra một cái loại vải mới từ lâu, nhưng mà sau hơn 2 năm nghiên cứu và thử nghiệm thì cuối cùng bà Thuận mới cho được ra lò những cái chiếc khăn quàng cổ đầu tiên được sản xuất từ sợi tơ của sen. Và tất cả các công đoạn tạo ra sợi tơ sen đều rất là chỉnh chu và vô cùng cầu kỳ. Cuốn sen sau khi được ngắt trực tiếp từ đầm thì phải rửa qua 2 lớp nước để làm sạch bùn và gai. Và phải cần tới 4.800 cuốn sen cho một chiếc khăn quàng cổ, chiều dài khoảng 1,7 m, chiều ngang khoảng 25 cm. Và tính ra một người thợ mà chăm chỉ lắm thì một ngày cũng chỉ làm được 200 đến 250 cuốn sen mà thôi. Như vậy thì một chiếc khăn quàng ngót ngát phải mất gần cả tháng trời. Một tháng trời 30 ngày để làm ra một cái chiếc khăn quàng cổ. Như vậy thì giá trị nó như thế nào đây? Sợi sen được thu được rất mảnh, bông và nhẹ và có cái mùi thơm tự nhiên. Cầm trên tay cái sản phẩm từ tơ sen thì chúng ta mới có thể cảm nhận trọn vẹn sự mềm mại và tinh khôi của nó. Và ước gì Coleman được cầm trên tay mình cái khăn quàng cổ đó. Cái khăn quàng cổ mà được làm ra từ 4.800 cuốn sen chắc là thú vị lắm. Hy vọng rằng quý vị sẽ có một lúc nào đó thì quý vị và các bạn sẽ được chứng kiến Coleman trải nghiệm cầm cái
cái chiếc khăn quàng cổ này, chiếc khăn quàng cổ làm từ tơ sen này như thế nào. Coleman sẽ kể cho mọi người nghe cái cảm giác nó như thế nào nhé. Còn bây giờ thì chúng ta bước sang thông tin thứ hai. Đó là một cái quán cà phê ở Hải Phòng vừa được báo Mỹ khen hết lời vì có cái thiết kế quán cà phê giống như cái hình khăn mỏ quạ. Nó quá lạ đi, Coleman cũng chưa được nhìn thấy, chỉ mới được lướt trên các cái phương tiện truyền thông và đặc biệt trên mạng xã hội, mình thấy chia sẻ cái này rất nhiều. A cafe in Haiphong captures American magazine attention for its unique kerchief-inspired design. Recently, the prestigious American architecture magazine Arch Daily has published an article praising the authentic Vietnamese architecture, a unique coffee shop in Haiphong province. It is located on Đinh Tiên Hoàng Street, Haiphong City. The construction is inspired by the kerchief in the form of a crow beak worn by northern girls in the past, with some innovative twist to make it both modern and original. The materials used in this construction are brick, glass, and natural wood. The interior space is arranged in a way which is completely unique, airy, and gives prominence to naturalism. The greenery effects and fanciful lighting especially create the illusion of being led step by step to the heaven for customers. The void is located in the center under the atrium with the lush green garden. From sets of chairs and tables to hanging plants and lighting system, all are imbued with the beauty of the countryside in Vietnam. Quý vị và các bạn thân mến, thật là vô cùng vinh dự và tự hào khi một quán cà phê ở Hải Phòng được báo Mỹ khen hết lời vì cái thiết kế vô cùng đặc biệt. Thiết kế cái quán mà giống như cái hình mỏ quạ thì thực sự là đây là lần đầu tiên mà Coleman được nghe thấy và được xem thấy. Và mới đây thì tạp chí kiến trúc rất là uy tín, rất nổi tiếng của Mỹ, đó là tạp chí Arch Daily đã đăng một bài viết để khen ngợi cái kiến trúc rất Việt Nam của cái quán cà phê độc đáo này ở Hải Phòng. Và cái quán cà phê này tọa lạc trên đường Đinh Tiên Hoàng, thành phố Hải Phòng. Cái công trình này được lấy cảm hứng từ cái chiếc khăn mỏ quạ của thiếu nữ miền Bắc ngày xưa. Quý vị và các bạn chắc là cũng thấy là trong cái bộ trang phục của thiếu nữ miền Bắc thì cái chiếc khăn mỏ quạ là một trong những cái biểu tượng mà chúng ta thường thấy, và hiện tại bây giờ rất ít người phụ nữ vẫn còn đội trên đầu cái chiếc khăn mỏ quạ trong thời hiện đại này. Chính vì vậy cho nên cái hình ảnh này được tái hiện, mà lại được tái hiện qua một cái công trình kiến trúc, qua một cái quán cà phê, thì thật sự là một cái ý tưởng vô cùng độc đáo. Nguyên vật liệu chủ yếu được sử dụng trong cái xây dựng cái quán này đó là làm từ gạch nung, kính và gỗ tự nhiên. Mọi người biết rồi, gạch nung, gạch cổ nhìn nó sẽ tạo một cái cảm giác cho chúng ta rất thân thiện với môi trường và nó rất nhẹ nhàng. Không gian bên trong của quán này thì được bố trí phá cách thoáng đãng, đề cao cái sự tự nhiên, và đặc biệt là cái hiệu ứng cây xanh và ánh sáng huyền ảo sẽ tạo ảo giác cho khách hàng như được đang dẫn từng bước lên thiên đường. Và từ cái hệ thống bàn ghế đến các bệ cây cảnh treo tường, đèn chiếu đều toát lên một vẻ đẹp đậm chất thôn quê Việt, rất đậm đà hồn Việt. Và quý vị và các bạn thân mến, chắc chắn Coleman đây cũng là một cái địa chỉ mà khi đọc báo Coleman cảm thấy vô cùng thú vị. Coleman chia sẻ với quý vị ở đây, nhưng chắc chắn trong một ngày không xa Coleman sẽ đến đây để làm một cái chương trình review cái quán cà phê vô cùng độc đáo này đến với quý vị và các bạn bằng một cái video clip hết sức ấn tượng. And ladies and gentlemen, so this is really an interesting news, a very interesting architecture of a coffee shop. You got my word. I'm going to come here to do a very special and exclusive review for the audience, for the viewers of Coleman channel. And now we come to another news. Top made in Vietnam products well known around the world, from the traditional food and culture to giant architecture constructions. And these are some of the most famous things created by the hands of the people in Vietnam that are widely recognized around the world. And the famous pho and world's most delicious banh mi. On the 19th of May 2014, the American publisher Merriam-Webster announced to update its dictionary with 150 new words, one of which is the word pho, or we call pho, name of traditional food dish from Vietnam, with the following description: a soup made of beef or chicken broth and rice noodles. The dish was first introduced widely to the world by President Bill Clinton upon his surprise visit to a pho restaurant named Pho 2000 in the year 2000.
an event that later gave rise to many pho restaurants opening for business in large cities around the globe. 6 years later, pho once again claimed a spot in the top 40 must-try dishes in the world, with President George W. Bush paying a visit to Pho Ham Bốn restaurant near Benton Market to try out this wonderful noodle dish. And another well-known food from Vietnam is bánh mì stuffed bread. In 2009, during his second trip to Hội An, Vietnam, the world-famous chef Anthony Bourdain has paid a visit to one of the most famous food stores in the local, Bánh Mì Phượng, to try out its acclaimed bánh mì. In his review video, the chef was amazed by the local cook as he observing her skillfully preparing his food, from cutting the bread, spreading the butter and pate, then putting in the prepared ham, fish sausages. Quý vị và các bạn thân mến, những cái sản phẩm made in Việt Nam, tức là sản xuất tại Việt Nam, thương hiệu Việt Nam, ngày càng được rất nhiều báo chí nước ngoài ca ngợi hết lời. Nào là món ăn cho đến các cái công trình kiến trúc rồi văn hóa, và du khách đến Việt Nam chắc chắn không thể bỏ qua, bởi vì có quá nhiều thứ để xem, để trải nghiệm bằng tất cả 5 giác quan, thậm chí luôn cả giác quan thứ 6 của họ. Và những điều mà người Việt chúng ta có thể tự hào kể với bạn bè của mình rằng đó chính là những cái sự nỗ lực và niềm tự hào để tạo nên một Việt Nam đẹp như thế, phong phú, đa dạng về văn hóa như thế. Đầu tiên phải kể đến là cái món phở và bánh mì trứ danh thế giới. Vào ngày 19 tháng 5 năm 2014 thì cái công ty phát hành từ điển Merriam-Webster của Mỹ, tất cả các bạn học tiếng Anh các bạn biết rồi, có những cái loại từ điển rất nổi tiếng thế giới, ví dụ Oxford, ví dụ như Webster. Webster là cái từ điển tiếng Anh của người Mỹ, là một trong những cuốn từ điển rất là nổi tiếng, và rất nhiều hàng triệu người, thậm chí là hàng trăm tỷ người trên thế giới là sử dụng cái cuốn từ điển này để học tiếng Anh, để truy cứu, để tra cứu những cái cụm từ mới, những cái danh từ hoặc là những cái từ nào mới mẻ có trong cái lịch sử của thế giới. Thì Webster cùng Oxford là một trong những cái từ điển Anh ngữ có thể nói lớn nhất thế giới hiện nay. Chính vì vậy cho nên đây là một cái niềm vinh dự vô cùng to lớn đối với người Việt Nam mình, và đặc biệt là các sản phẩm Việt Nam. Khi mà vào năm 2014 thì họ đã chính thức bổ sung cái từ phở, nhưng họ không có dấu, mà để là PHO, pho, giống như là pho, đúng là pho. Và cái từ này đã có chính thức có mặt trong từ điển Merriam-Webster vào ngày 19 tháng 5 năm 2014 với định nghĩa như sau: đây là món súp mà người ta làm từ nước hầm bò hay thịt gà, và sợi phở được làm từ gạo. Và cũng vào năm 2000 thì trong cái chuyến ghé thăm bất ngờ của Tổng thống Bill Clinton ở quán phở 2000 đã đưa hình ảnh của món ăn đậm chất Việt Nam này lên đến với đông đảo bạn bè quốc tế. Và cũng từ đó trở đi thì đã có rất nhiều tiệm phở được mở bán ở trên các thành phố lớn trên toàn thế giới. Và theo như Coleman còn nhớ thì khoảng 6 năm sau đó thì Tổng thống George Bush đã chọn tiệm phở Ham Bốn gần chợ Bến Thành để tiếp tục thưởng thức cái món phở huyền thoại của Việt Nam này, và một lần nữa là giúp phở ghi điểm và có mặt trong top 40 món ăn đáng thưởng thức nhất thế giới. Và một cái món ăn nữa, mặc dù được mệnh danh là món ăn đường phố thôi, được gọi là món ăn đường phố thôi, nhưng mà cũng đã có mặt trên bản đồ ẩm thực của thế giới, đó là bánh mì. Và năm 2009 thì đầu bếp lừng danh thế giới Anthony Bourdain, và ông mới vừa mất cách đây mấy tháng. Đó, đầu bếp lừng danh thế giới này đã có cơ hội được đến với Việt Nam vào lần thứ 2, và lần này thì ông đã có dịp thưởng thức bánh mì Phượng ở Hội An. Chắc quý vị các bạn vẫn còn nhớ Coleman đã có một cái clip review về bánh mì Phượng ở Hội An, cái cảnh mình đạp xe với cả đoàn rất là thú vị, rất là vui, đúng không? Và dừng lại cái quán bánh mì Phượng ở Hội An. Hình ảnh mọi người có thể tìm lại cái clip đó của Coleman tại Hội An thưởng thức bánh mì Phượng. Và cái vị đầu bếp Anthony Bourdain này thực sự là khi mà chứng kiến cái bà chủ của tiệm bánh mì Phượng làm ra cái chiếc bánh mì như thế nào, từ cái việc cắt thịt rồi trét bơ vân vân rồi pate vân vân, thì ông đã hết lời, không có đủ cái ngôn từ để khen ngợi cái bánh mì đó như thế nào. Và cũng chính ông là một trong những sứ giả đưa cái chiếc bánh mì Việt Nam ra thế giới. Ông nói rất nhiều chỉ vì bởi vì sao ông là một trong những đầu bếp, những cái food blogger nổi tiếng nhất thế giới, mà khi người ta review rồi người ta nói lập tức là bạn bè thế giới họ xem. Còn Coleman review thì chỉ có bạn bè Việt Nam và những người Việt kiều ở hải ngoại xem thôi. Bởi vì sao? Mình nói toàn tiếng Việt không à.
Cho nên sắp tới đây Coleman sẽ làm thêm phần subtitle và thậm chí là sẽ có những cái review hoàn toàn bằng tiếng Anh để làm sao đưa được ẩm thực Việt Nam đến với nhiều bạn bè trên thế giới hơn nữa. Mình không thể nào giỏi như ông Anthony Bourdain được, không giỏi như những food blogger hay là những người TV host lừng danh thế giới được, nhưng trong một cái hàng hẹp nào đó, ở một góc độ nào đó, người Việt mình nói về món ăn Việt mình nó cũng có những cái góc nhìn rất là khác. Ha, mọi người ủng hộ không? Rồi, thôi bây giờ thì chúng ta bước sang những cái thông tin vắn cuối cùng, đó là một cái thông tin rất vui nữa cho Việt Nam mình, đó là cà phê Việt đang từng bước chinh phục thị trường quốc tế. Và cái cà phê Việt này chúng ta cũng biết rồi, có cà phê Trung Nguyên, rất nhiều cái hạt cà phê Buôn Mê Thuột vân vân đã đi khắp nơi trên thế giới. Nhưng đó là cà phê công nghiệp. Còn một cái chuỗi cà phê của Việt Nam ra thế giới thì trước giờ hầu như là chúng ta chưa thực sự, ngoài Trung Nguyên chúng ta chưa thấy. Nhưng đây là lần đầu tiên nè, mọi người chắc có biết đến cà phê cộng. Cà phê cộng mà các bạn nào đi ra Hà Nội thì thường sẽ thấy rất nhiều cái quán cà phê cộng, cái chuỗi cà phê cộng rất là nhiều nơi. Và cái quán cà phê cộng nó rất là đặc biệt, nó rất đặc thù. Mình nhìn vô mình thấy nó lạ lắm, nó hơi cái kiểu hơi không biết diễn tả như thế nào. Coleman đã đến 2-3 lần rồi, và cái quán cà phê cộng nó không có lẫn vào đâu được. Và từ cái thiết kế của nó rồi các cái loại thức uống đó, chắc là trên toàn thế giới này không có cái quán nào thiết kế theo cái kiểu đó. Nó mang màu sắc của lính tráng một chút xíu, và đặc biệt là hình ảnh của chú bộ đội. Rất là thú vị. Và cái cà phê cộng bây giờ không chỉ là được nhân rộng trên toàn lãnh thổ Việt Nam đâu, đã có mặt tại Sài Gòn, đã có mặt ở một số thành phố lớn rồi. Nhưng mà vừa qua vào ngày 31 tháng 7 thì cà phê cộng đã ra mắt cái cửa hàng đầu tiên ở Hàn Quốc nha, và nhanh chóng nhận được sự ủng hộ của rất nhiều cư dân Hàn Quốc đối với văn hóa Việt, và đặc biệt là văn hóa cà phê Việt. Khởi đầu từ một cửa hàng nhỏ xíu có chưa đầy 30 m² trên một con phố nhỏ ở Hà Nội, thì cà phê cộng đã đi một chặng đường dài 11 năm với rất nhiều nỗ lực và đã đạt được những thành công phải nói là đáng kính nể. Hiện tại bây giờ thì cà phê cộng đã có hơn 50 tiệm ở khắp các thành phố lớn như Hà Nội, Đà Nẵng, Nha Trang, Hải Phòng và cả thành phố Hồ Chí Minh nữa, và hàng ngàn lượt khách đến đây mỗi ngày. Và một cái điểm đặc biệt của cà phê cộng đây là đối tượng là hầu hết là các bạn trẻ, và thậm chí ở trong những cái thành phố lớn như là Hà Nội hay là thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng thì khách nước ngoài, khách quốc tế cũng đến cà phê cộng rất đông. Và có thể nói cộng chính là một cái thương hiệu chuỗi cà phê 100% made in Việt Nam thành công nhất hiện tại, xuất phát từ một cái tiệm rất là nhỏ, chỉ có 30 m². And another pride for Vietnamese people, that is a Vietnamese brand coffee chain reaches out to international market. The alluring aspect of Vietnamese culture once again finds its way to the hearts of people around the world with the opening of the first Vietnam-originated coffee shop, Cộng Cà Phê, in South Korea on July 31st. Started off as a small and strange coffee shop in a quiet town in Hanoi, the coffee shop chain has gone through 11 years of hardship to grow and reach its current level of success. Not only famous among the Vietnamese youngsters, Cộng Cà Phê is also a well-known brand to foreign tourists thanks to its unique theme and concept inspired by the live culture of Vietnam. It is the first ever most successful coffee shop chain 100% originated from Vietnam, and now there are more than 50 coffee shops branded Cộng across the country of Vietnam in major cities like Hanoi, Da Nang, Nha Trang, and Ho Chi Minh also. And the last news is about man-made skyscrapers and architecture constructions of wonder. The Bitexco Financial Tower in Ho Chi Minh City, the Dragon Bridge in Da Nang, those are some of the most well-known modern architecture constructions in Vietnam that immediately comes to mind for tourists nowadays. And these days, people talk about another new skyscrapers building that is in Vincom Central Park. It's 81, Landmark 81 is the number one, the tallest building, the tallest tower here in Vietnam, and ranked top 10 across the world. Quý vị và các bạn thân mến, và cái thông tin cuối cùng thì chúng ta nói một chút về những tòa nhà chọc trời, những công trình kiến trúc độc đáo. Đến với một đất nước nào đó hay một thành phố nào đó, đầu tiên nếu chúng ta nói cái thành phố đó phát triển hay là đất nước nó đang phát triển, chúng ta nhìn vào cái hệ thống giao thông, và cũng tương tự như vậy chúng ta nhìn vào những cái công trình xây dựng.
Và rõ ràng là Việt Nam đang phát triển với một cái tốc độ phải nói là đáng kinh ngạc. Cả thế giới đang nhìn vào Việt Nam giống như là một con rồng tương lai của châu Á, của Đông Nam Á. Và thực sự đến với Việt Nam, đặc biệt là đến với thành phố Hồ Chí Minh, thì quý vị và các bạn sẽ thấy rất nhiều công trình mới, rất nhiều tuyến đường giao thông đang được triển khai. Và một trong những công trình mà chúng tôi muốn nói đến, ngày trước chúng ta có Bitexco 60 mấy tầng là đã quá cao rồi, nhưng bây giờ vừa rồi có một cái tòa nhà mới, đó là Landmark 81 thuộc tập đoàn Vingroup ở tại khu vực Tân Cảng. Đây được xem là cái tòa nhà cao tầng nhất tại Việt Nam và được xếp nằm trong top 10 tòa nhà cao tầng nhất thế giới. Quá vinh dự đúng không nào? Nhưng điều đó cho thấy rằng Việt Nam chúng ta, và đặc biệt thành phố Hồ Chí Minh, đang phát triển vô cùng nhanh chóng và vô cùng năng động. Và đó cũng là bản chất, đó cũng là tính cách và là điều rất tự hào của người dân Việt Nam nói chung và dân Sài Gòn nói riêng. Và bây giờ thì Coleman xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở các bản tin sau. Ladies and gentlemen, now it's the end of the Coleman Buzz of today. And see you again. See you in another news bulletin. Bye bye.